đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Ngày 29 tháng 1, trên mạng xã hội sôi sục trước thông tin một web phim ở đất nước tỷ dân xếp hàng loạt phim Hàn Quốc đình đám vào mục làm lại từ phim Trung Quốc. Danh sách gồm có Miger, Cô gái của tôi, Tale of the Nine Toilet, Bạn trai tôi là Hồ Ly, Hotel Del Luna, Khách sạn ma quái, The Time We Were Not in Love, Ngày đó ta yêu nhau, và Mr. Queen, Tràng hậu. Thế nhưng thông tin này lại không chuẩn xác. Trong số đó, hai bộ phim Ngày đó ta yêu nhau và Mr. Queen thật sự là sản phẩm chuyển thể từ bản gốc Trung Quốc và Đài Loan. Còn lại một số tác phẩm khác đã bị phía trang mạng Trung Quốc tố đạo nhái vì nhiều chi tiết. Miger, bom tấn của Lee Jong-wook bị tố xào nấu trên trời rơi xuống một lâm muội muội. Một bộ phim khác của Lee Jong-wook, Bạn trai tôi là Hồ Ly được cho là khá giống Kết ái, mối tình đầu của Thiên Tuế đại nhân. Hotel Del Luna từng bị cư dân mạng Trung tố sao chép bối cảnh và trang phục của Đông Cung. Theo đó, danh sách này đang trở thành đề tài bàn luận sôi nổi. Miger bị tố đạo phim trên trời rơi xuống một lâm muội muội. Miger là siêu phẩm giúp tên tuổi các ngôi sao trẻ gồm Lee Ra-ha, Lee Jong-wook, Lee Jung-ki phất lên trông thấy. Đây là bộ phim tình cảm hài cực thành công của Hàn Quốc, làm trao đảo cả châu Á. Sau 15 năm lên sóng, phim bỗng bị trang web Trung tố xào nấu từ bộ phim trên trời rơi xuống một lâm muội muội của Trung Quốc. Sự việc này được cho là không có căn cứ bởi Miger ra mắt đã 15 năm nhưng chưa dính tin đồn đạo nhái bao giờ, hơn nữa còn được nhiều nước mua bản quyền làm lại. Đặc biệt là tác phẩm này rất được yêu thích khi ra mắt ở Trung Quốc. Nếu là thật sự là hàng nhái thì chắc chắn phim đã không được yêu thích rầm rộ như vậy. Bạn trai tôi là Hồ Ly bị kêu đạo kết ái. Năm ngoái khi Bạn trai tôi là Hồ Ly ra mắt, bên Trung đã râm gian tin đồn bộ phim đạo nhái từ tác phẩm Kết ái của Hoàng Cảnh Du và Tống Thiến. Thế nhưng có lẽ tranh cãi chỉ nổ ra ở vấn đề trang phục khi thời cổ đại Lee Jong-wook mặc chiếc áo đỏ giống địch lệ nhiệt ba. Ngoài ra, có lẽ đề tài Hồ Ly đã quá quen thuộc với phim Trung nên Hàn Quốc làm đề tài này liền bị nói là đạo. Nhưng theo khán giả nói Trung nhận xét, hai tác phẩm này không có gì giống nhau. Hotel Del Luna là phiên bản của Đông Cung. Hotel Del Luna chính là tác phẩm gây sốc nhất khi bị cho vào danh sách đạo phẩm và lại càng khó hiểu hơn khi bị nói là nhái bộ phim cổ trang Đông Cung của Trung Quốc. Đây là tác phẩm đình đám lên sóng truyền hình hàng năm 2019, từ phục trang tới nội dung, diễn xuất của yêu và dàn diễn viên đều gây sốt. Tác phẩm với đề tài lạ và cách khai thác hay đã ghi điểm cao trong lòng người xem. Trong khi khán giả nói Trung nhận định rằng đây là phiên bản nữ của Goblin, thì cộng đồng mạng xứ Trung lại cho rằng phim đạo bối cảnh và trang phục của Đông Cung. Hai tác phẩm này quả thực không liên quan gì nhau từ nội dung cho đến cách xây dựng, kể cả trang phục. Khán giả thực sự bó tay với nhận định của phía cộng đồng mạng Trung Quốc. The Time We Were Not in Love, có lẽ anh sẽ không yêu em. Không có gì phải bàn cãi khi nói The Time We Were Not in Love giống nội dung với có lẽ anh sẽ không yêu em, bởi tác phẩm này chính xác là được mua bản quyền làm lại từ bộ phim Đài Loan nói trên. Khi tác phẩm gốc ra mắt đã tạo được dấu ấn trong lòng người xem. Năm 2015 phía Hàn Quốc đã mua bản quyền làm lại và mời Ha Ji-won, Lee Jin-wook đóng chính vai diễn đôi bạn thân nhiều năm dần nảy sinh tình cảm mà không dám đối mặt. Tuy không rầm rộ như tác phẩm gốc, nhưng phim cũng được yêu thích bởi tương tác đáng yêu của dàn diễn viên. Và đương nhiên, đây là phim được mua bản quyền chứ không phải đạo như phía trang web Trung kia liệt kê. Mr. Queen, Thái tử phi thăng chức ký. Và gần đây nhất, Mr. Queen cũng là tác phẩm tiếp theo dính chấu, bị trang web Trung nói trên gắn mác đạo nhái tác phẩm Thái tử phi thăng chức ký. Bất chấp rằng nhà sản xuất phía Hàn Quốc đã lên tiếng cho biết phim được mua bản quyền chuyển thể, nhưng có lẽ khán giả Trung đã bỏ ngoài tai thông tin này. Mr. Queen ra mắt thành công, ghi nhận rating cao với nhiều tình huống hài hước. Phim cũng được phía Hàn cải biên lại cho phù hợp với thị hiếu của khán giả. Từ đó, cốt lõi nội dung phim thì hai bên giống nhau, nhưng cách xây dựng và tình tiết đã có nhiều đổi khác. Đây được đánh giá là một bộ phim làm lại có tâm. Vậy bạn thấy sao về hành kêu đạo nhái này của trang web Trung Quốc? Bạn có thấy những bộ phim Hàn Quốc này là đạo nhái từ Trung Quốc? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn nào.